Cùng mình nấu món cháo sườn thơm ngon bằng máy làm sữa hạt nha. Xin chào các bạn. Hầu như ai cũng biết chức năng của máy làm sữa hạt đó là chế biến ra những ly sữa thơm ngon và bổ dưỡng. Tuy nhiên, ít người biết rằng máy làm sữa hạt cũng có thể nấu cháo sườn rất ngon và đơn giản. Đây là một trong những tính năng rất nổi bật của máy. Bây giờ mời các bạn cùng mình đi nấu cháo sườn bằng máy làm sữa hạt, xem máy nấu cháo sườn vi diệu như thế nào nha. Đầu tiên mình chuẩn bị 100g gạo tẻ và 20g gạo nếp. Gạo nếp với hương thơm đặc trưng khi trộn vào sẽ giúp cho món cháo của bạn có độ sánh dẻo mềm mịn hơn. Mình trộn hai loại gạo với nhau và đem gạo đi vo sạch. Nhiều người thường lo ngại cách nấu cháo bằng máy làm sữa hạt sẽ phức tạp và không ngon bằng cách nấu truyền thống, nhưng hoàn toàn ngược lại nhé các bạn. Gạo sau khi đã vo sạch, mình đem gạo đi ngâm với nước nóng trong vòng 30 phút. Tiếp theo mình sẽ đi sơ chế sườn non. Mình pha nước muối loãng và ngâm sườn khoảng 10 phút, sau đó mang sườn đi rửa sạch. Sườn nấu cháo mình chọn loại sườn non có thêm một ít sụn khi nấu sẽ rất ngon nhé. Khi mua sườn các bạn nhớ nhờ người bán chặt nhỏ ra cho mình để về nhà mình dễ chế biến nha. Sau khi rửa sạch chúng ta sẽ mang sườn trần sơ qua nước sôi. Khi trần sườn qua nước sôi có thể giúp loại bỏ mùi tanh của máu còn ngấm trong thịt và làm giảm việc có bọt khi hầm và làm nước hầm sườn được trong. Khi chúng ta bỏ sườn vào nước sôi lên thì sẽ có nhiều bọt màu nâu nổi lên như thế này nè các bạn. Mình để sườn khoảng 2-3 phút rồi chúng ta sẽ vớt ra và rửa lại cho sạch. Các bạn biết không, máy làm sữa hạt Junior V8S tích hợp rất nhiều chức năng, hơn 10 chức năng xay nấu thông minh. Mình có thể nấu sữa hạt rất nhuyễn, mịn và ngon không cần lọc bã. Rồi chúng ta có thể xay sinh tố, chúng ta có thể hầm và hấp thức ăn. Máy còn có chức năng xay khô, xay các loại hạt ngũ cốc nhuyễn mịn. Và đặc biệt là máy có chức năng nấu cháo ăn dặm cho bé và nấu cháo thông thường cho cả gia đình nữa. Sườn non sau khi rửa sạch chúng ta sẽ cho sườn non vào cối. Mình thấy nấu cháo sườn bằng máy làm sữa hạt rất là đơn giản luôn đó các bạn. Bây giờ mình sẽ cho 1,2 lít nước sạch vào trong cối. Các bạn biết không, với cách nấu cháo sườn bằng máy làm sữa hạt chúng ta sẽ tiết kiệm rất nhiều thời gian luôn đó. Chúng ta không cần đứng canh những lúc máy nấu, chúng ta có thể đi làm công việc khác. Sau khi cho nước vào thì chúng ta sẽ đặt cối lên thân máy và đậy nắp lại. Nắp cối có thiết kế siêu khít và chống tràn. Bây giờ chúng ta sẽ chọn chức năng hầm sườn non trong vòng 25 phút. Trong vòng vài phút máy đã đun sôi sườn ở nhiệt độ cao rồi đó các bạn. Cối của máy là cối thủy tinh 5 lớp chịu nhiệt lên đến 300 độ C đó các bạn. Thiết kế cối rất chắc chắn và dày dặn, giúp bạn yên tâm sử dụng. Kể cả khi chúng ta đun nấu ở nhiệt độ cao cũng không lo biến chất gây hại đến sức khỏe. Bây giờ mình cho thêm đầu hành lá và củ hành tím đã lột vỏ vào để cho nước dùng và sườn được thơm. Máy có thiết kế một nắp tròn nhỏ phía trên để các bạn có thể bỏ thêm nguyên liệu vào khi đang nấu mà không cần phải tắt máy. Khi mở thì chúng ta cẩn thận vì máy đang nấu sẽ có nước bốc hơi lên đó các bạn. Đầu hành lá và hành tím các bạn có thể bỏ cùng lúc với sườn lúc nãy nha. Do lúc bỏ sườn vô mình quên nên bây giờ mình mới để sau. Nãy giờ mình hầm cũng 25 phút rồi đó các bạn, sườn cũng mềm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ lấy sườn ra khỏi cối. Các bạn thấy không, chức năng hầm của máy rất là tiện dụng. Máy hầm 25 phút thì sườn đã rất là mềm và thơm rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy sườn ra để qua một cái tô để riêng. Các bạn lưu ý là mình sẽ vớt hết sườn ra luôn nha, đừng để sót lại trong cối. Chúng ta hoàn toàn yên tâm khi đun nấu máy ở nhiệt độ cao bởi vì lưỡi dao của máy được làm bằng thép không gỉ, an toàn cho sức khỏe. Bên cạnh đó thì cối xay được làm bằng thủy tinh chịu được nhiệt độ cao, không chứa chất độc hại nên cũng rất an toàn cho sức khỏe. Sau khi lấy hết sườn ra rồi, bây giờ mình sẽ cho gạo đã ngâm lúc nãy vào chung với nước sườn hầm ở trong cối. Mình ngâm gạo trước thì khi nấu sẽ giúp cháo nhừ nhanh hơn đó các bạn. Tiếp theo mình sẽ nêm một chút gia vị vào trong cháo để cháo đậm đà hơn, khoảng 1/3 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Để món cháo sườn sánh mịn hơn thì chúng ta sẽ chọn chức năng xay sinh tố trong vòng 10 giây để các hạt gạo được cắt nhỏ ra nha các bạn. Mình xay trong khoảng 8 đến 10 giây là mình tắt máy nha các bạn. Nếu mình xay lâu quá thì gạo sẽ bị chuyển thành bột và lúc đó sẽ thành cháo ăn dặm của các bé chứ không có còn hạt gạo lắm tánh nữa. Và tiếp theo mình sẽ chọn chức năng cháo nguyên hạt nấu trong vòng 30 phút. Ở chức năng cháo nguyên hạt này thì mình thấy lâu lâu máy cũng xay nhẹ để hạt gạo được mịn thêm một chút. Trong khi máy đang nấu cháo thì mình đi ướp sườn để sườn được thấm gia vị và ngon hơn. Mình ướp vào sườn một ít đầu hành lá, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê tiêu, 1/2 muỗng cà phê nước mắm. Chúng ta sẽ trộn đều lên để cho sườn thấm đều gia vị. Sau 30 phút thì cháo cũng đã chín nhừ và rất là thơm rồi các bạn. Ưu điểm của cách nấu cháo bằng máy làm sữa hạt so với cách nấu truyền thống là chúng ta không cần đứng canh và cũng không cần đứng khuấy. Sau khi cho gạo vào cối thì chúng ta có thể tranh thủ để làm những việc khác.
Sau 30 phút thì chúng ta đã có một mẻ cháo rất là thơm ngon. Cháo nhuyễn mịn và gạo nở bung luôn nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cho sườn đã ướp lúc nãy vào trong một cái tô lớn. Hoặc là chúng ta có thể cho sườn trực tiếp vào trong cối cháo vừa nấu xong cũng được nhé cả nhà. Và cuối cùng là chúng ta sẽ cho cháo vào trong tô sườn và sau đó mình nêm nếm lại theo khẩu vị của gia đình mình. Thực sự rất bất ngờ, với chiếc máy làm sữa hạt và với những công đoạn đơn giản, chúng ta đã nấu được món cháo sườn ký ức rất là thơm ngon. Cháo sườn là một món ăn dân dã phù hợp với mọi lứa tuổi, từ em bé đến người lớn, người già đều thích đó các bạn. Bây giờ mình trộn đều lên để cho sườn, cháo và các gia vị hòa quyện với nhau. Mùi thơm của gạo nếp hòa quyện cùng nước sườn thơm phức luôn các bạn. Bây giờ mình múc ra tô và mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Bí quyết mà để có nồi cháo sườn thơm ngon là chúng ta phải trộn gạo nếp với gạo tẻ đó các bạn. Các bạn nhớ đừng bỏ qua chi tiết đó nha. Các bạn nhìn đi, có giống món cháo sườn tuổi thơ các bạn đã từng ăn hay không? Bây giờ mình sẽ cho thêm một ít quẩy nè, một ít hành lá và một ít tiêu cho thơm. Xin mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Nếu các bạn nào ăn được cay thì chúng ta sẽ thêm một ít ớt và thêm một ít hành phi lên trên nữa, cho cháo thêm tròn vị hơn. Cháo sườn có một độ quánh vừa, không dẻo quẹo như bánh đúc mà cũng không đủ loãng để xì xụp như cháo gà. Cháo ngọt đầm, sườn nhừ tơi như tan ra, thi thoảng lẫn một chút sụng sần sật đưa miệng. Phải nói là ăn miếng nào là ngọt lừ đến miếng ấy. Miếng cháo trôi tuột xuống ruột gan mà vị ngon khéo sao vẫn còn đọng trên đầu lưỡi. Món cháo sườn thơm ngon không chỉ đơn giản dễ nấu lại bổ dưỡng, các bạn nhớ nấu thử cho gia đình mình nha. Chúc các bạn làm thành công. Còn bây giờ mình xin tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Các bạn ơi, đừng quên like, share và nhấn đăng ký theo dõi kênh giúp mình nhé.